So it's a very complex pathology, but basically you have these protein and fluid leaking from the vessels causing the swelling of the macula. Cái bệnh sinh của cái EMD nó rất nhiều yếu tố phức hợp, trong đó là một là cái dịch dưới võng mạc nó tràn lên. And the pathogenesis, when you get hyperglycemia and you get impaired, because as I mentioned in the first lecture, it's a microvasculopathy. So you get the lack of blood flow into the retina, and you get the hypoxia, and that will release a lot of inflammatory cytokines and also causing release of the VEGF and other molecules. So you get inflammation, also vascular permeability. VEGF is a molecule which can cause the opening of the tight junction, breakdown of the blood-retinal barrier, and that will cause leakage of the blood vessels. And the third component, which what you get in PDR, is the neovascularization. So VEGF can stimulate the growth of new vessels, and that will cause proliferative retinopathy. Nghĩa đó cái bài ban đầu thì là có cái vai trò cái tổn thương của vùng ngoại biển này thì nó cũng do yếu tố bệnh lý về vi mạch máu, và trong đó có thiếu oxy, rồi là người ta phân ra các cái yếu tố ảnh hưởng đến cơ trình ra thiếu oxy, một là viêm nhiễm, một là cái chất trung gian hóa học, và làm vỡ các cái liên kết của mạch máu tràn dịch ra, cái tâm thành mạch nó thay đổi. Thứ ba đó là cái yếu tố canxi tân mạch nó được bắt tăng lên trong máu, đặc biệt là carbohydrate, và trạng tân mạch máu mới. So there's also the Ang2 agent. So one new pathway is this inhibition of Ang2. So in the normal tissue, you get balance of Ang1 and Ang2. Ang1 is angiopoietin 1, which actually causes stabilization of the blood vessel wall by binding to this Tie2 receptor. But when you get some pathological condition, you get the upregulation of this Ang2. So you get it in AMD, you get it in diabetic retinopathy. Once there's upregulation of Ang2, it would displace the Ang1 from the binding, and this would destabilize the vessels, and that will then cause sensitivity of the VEGF molecule binding to the blood vessel wall and cause more leakage. Tôi sẽ xin các bạn cái vai trò và cái viết tắt của angio 1 và angio 2. Đặc biệt trong cái bệnh nhân tiểu đường thì cái tăng lên của cái nồng độ angio 2 nó làm mất cái tính bền vững, cái tính cân bằng của mạch máu, và do đó cái VEGF này nó sẽ tác động vào và gây ra cái quá trình bệnh sinh. So let's go through some imaging. So one imaging modality that is used very widely before is the use of porcine angiography. So basically, you can see multiple microaneurysms with also leaking, and also the ischemia in the macula and also in the peripheral retina. Yếu tố dò mạch máu thì rất là rõ, đặc biệt là trên cái chỗ vết bắn laser, nó có thể nhận dò hình quang như thế và gây ra cái thiếu máu của hoàng điểm. And porcine angiography can also detect the new vessels in the disc or peripheral retina. Và nó có thể phát hiện được cái tân mạch hóa của vùng võng mạc. But more because of the non-invasiveness of OCT, we are using more OCT for evaluation. So, but mostly it's for DME evaluation. So you can look at the macula and anatomical structure. You can see the intraretinal fluid, subretinal fluid, also the what we call hyperreflective intraretinal foci, or some dots in the retina. And these are actually hard exudate or inflammatory cells. And most importantly, we can quantify the amount of macular thickening and monitor our treatment response. OCT thì càng ngày càng hữu dụng trong việc và lượng giá cái cấu trúc của vùng màng viền, có thể cho ta biết cái sự tích tụ của dịch ở trong võng mạc hoặc dưới võng mạc hay không, có cái hiện là phản xạ đa lớp ở trong các cái mô của võng mạc, rồi do cái chuyện hiện xuất huyết cứng ở cái bào viêm, thì chúng ta có thể đo được độ dày của vùng màng viền. So here are some features you see in the OCT. So here you get diffuse retinal thickening, intraretinal fluid, some intraretinal cysts,
and also subretinal fluid. Thế thì hình này thì độ dày võng mạc rõ ràng là cao, rồi có những lớp tăng dịch ở trong võng mạc và dịch dưới võng mạc, cái vùng tích tụ của dịch ạ. So up here you also see these intraretinal fluid, intraretinal cyst, no subretinal fluid, but you see also a thick macula in this case. Vùng bằng điểm dày lên có các nang hoặc cái ổ tích tụ dịch ở đấy, và cái vùng ở dưới võng mạc có cái dày ở dưới võng mạc. And here you also see large subretinal cyst and also a little bit of epiretinal membrane here. Cứ thế có cái dịch ở trong võng mạc và có cái màng trước võng mạc với vùng đi như vậy. So we can do a volume scan as well. Scan the whole macula and look at the different structure instead of just looking at one cross section. Một cái ghép cắt thôi thì có thể quan sát rất nhiều cái vị trí độ dày của cấu trúc của vùng khoảng điện. So OCT is very important, as I mentioned before, to monitor your treatment of the patient on either intravitreal steroid or anti-VEGF therapy. And with the 3D OCT like that, the image we can quantify it very well. Cái OCT còn giúp cho chúng ta định hướng cái điều trị như thế nào, nó cung cấp cái độ dày của vùng hoàng điểm và sẽ quyết định mình sẽ dùng bằng anti-VEGF hay là dùng cortisone hoặc là hình ảnh 3D cũng vậy. So this is just some examples. Patient had a dexamethasone implant, Oxodex. So these are the baseline, very thick macula. So like this case, 700 micron group. And after 1 month of injecting the steroid, you can see very good response. All the macular thickness has reduced. But you can see this drop only stayed for about 3 or 4 months. And by the 6 months, this case and this bottom case actually started to have increase in edema again. Cái này chúng ta thấy anh plug dexamethasone vào thì thấy cái tháng thứ nhất thì biểu hiện y tế tháng thứ đầu tiên thì là lui giảm rất tốt, nhưng mà tái phát lại sau vài 3 tháng, 3-4 tháng, cái vùng Sigmund thì lại bắt đầu lại tái hiện lại. So here you can see the macular thickness map. So this patient again, our own patient. So you can see after injecting, you can see about reduced from 524 down to 410 micron. As you can see, this is the improvement. Cái này cái bản đồ hóa cái vùng hoàng điểm sau khi tiêm, trước khi tiêm 524, sau tiêm tháng giảm được 410 đơn. So as I mentioned before, you can classify the different types of features in the OCT. So you can get diffuse macular thickening, cystoid changes in the retina, serous retinal detachment with subretinal fluid, and also posterior highlight traction. Cái dạng tổn thương của bệnh lý hoàng điểm cũng như tiểu đường thì nó có một là cái độ dày nó thay đổi, có cái cấu trúc nang ở trong bề dày võng mạc, có bong thanh dịch võng mạc, có kéo dịch kính sọc. So here are some cases. So diffuse thickening very just you do not get like large cysts like this. So there's a cystoid macular edema. You get these large cysts. Dày võng mạc tỏa lan ở phía trên, còn dưới là cái khu hoàng điểm lẫn nang. And here you can get the subretinal fluid, a lot of subretinal fluid. So this is the serous retinal detachment, and here are the case with tractional from the posterior hyaloid, but this one without tractional detachment. Dịch dưới võng mạc và bắt đầu có kéo ở dưới thì cái cầu gọi là màng có kéo của dịch kính sau rất là nhiều, màng Yellow. And here is the really bad case, a lot of tractional, macular traction, and also with tractional retinal detachment. Rất nhiều các cầu có kéo từ dịch kính đến võng mạc, dưới võng mạc. So we can also guide our treatment strategy by looking at the OCT. So if you have cystoid macular edema, it's usually more responsive to injection. If you have thicker baseline central focal thickness, you can get a better response to injection. But if you have structural damage like epiretinal membrane or those vitreomacular traction, you need a vitreoretinal surgery for these cases. OCT giúp cho thực hiện cái điều trị rất nhiều. Ví dụ như cái vùng điểm nang thì là những điều kiện tốt cho cái việc cái tiêm và cái chất trong dịch kính.
Nếu mà nó vẫn là đường đôi giày võng mạc vẫn là đường cơ bản thì tiêm bằng cortisone có vẻ tốt. Và khi cái cấu trúc về võng mạc vùng mỏng điểm nó đã thay đổi nhiều thì phải buộc phải phẫu thuật. So there are actually very guidelines that how you can treat these patients. So this one is published back in 2012. So you look at the DME, any center involvement. If there's no center involvement, then you can treat according to the ETDRS guidelines. So it's just a focal or grid laser. But if there's center involvement with visual loss, of course you should consider anti-VEGF therapy to start with. If there's no visual loss, you can observe or also treat those lesions with the laser. Ở đây cái khuyến cáo về guideline về cái điều trị DME, nếu mà vùng có mặt trung tâm vẫn tốt thì theo cái hướng dẫn điều trị của tổ chức chúng ta sẽ còn cái vùng trung tâm nếu được nó ảnh hưởng thì có mất thị lực thì ta sẽ điều trị theo như này, mất thị lực do cái phù hoàng điểm hoặc là bệnh lý hoàng điểm thì dùng anti-VEGF đơn chất đơn điều trị nó sẽ làm gì. So there are many anti-VEGF available now. So we have off-label use is Avastin, which is cheap, of course. We have Lucentis, which is on label. We also have a drug which are fusion protein, which are Eylea, aflibercept. In China, they also have Convercept Lumicin, which binds to VEGF as well as PLGF. The newer agents are brolucizumab, which is actually very strong and binds to VEGF-A, but it has the risk of intraocular inflammation. The newest available is faricimab or Vabysmo, which binds to both VEGF and H2. Cái kháng thể kháng dòng hay là đơn dòng để điều trị để trị liệu các cái bệnh này nhiều khác nhau. Từ Avastin chúng ta biết Lucentis, còn thêm các cái phối hợp cả hai loại như này. Cái bên Trung Quốc và bên Hồng Kông nhau, trong bên phép nhiều. Velvu là cái mới hơn và cái gần đây nhất là cái Vabysmo. So I understand here you mostly use either Avastin or Lucentis because aflibercept is very expensive. Rất là đắt tiền. Okay, so have you seen injections before? Yeah. Yeah, so this is how we inject in Hong Kong as well. So this is for television channel. So we do the disinfection and then we can do it in the procedure room. It's not necessary just a clean room is okay. But of course, if you are worried about infection risk, go to the operating room and do the injection. So we wear the gloves and then drape on the eye and then use the speculum and then inject. So very quick and simple procedure. Yeah, we use topical product afterwards. Yeah. Cái việc tiếp trên một cái kênh truyền hình nó mới làm. It just catch the eye for a short time, for about 2-3 hours after the injection. Bằng mắt sau 2-3 tiếng không tiền. Alright, so let's go through some of the protocol that we use for treating these patients. So RESTORE study, they use 3 initial injection and then PRN as needed injection. For Vista, which use aflibercept, they use 5 loading doses and then bi-monthly fixed injection. For Protocol I and Protocol T, which are the DRCNet studies, they use 4 initial loading doses and then at least 2 more if they lack of sufficient response. Cái protocol điều trị bằng cái tiêm multi-VEGF nó rất là khác nhau. Cái RESTORE để khuyến cáo tiêm 3 mũi lót đã, xong bắt đầu tiêm bằng tháng này 5 đây. Và Vista thì tiêm 5 mũi lót để đã, xong bắt đầu lại tiêm 2 tháng một lần. DCCR protocol thì tiêm 4 liều lót đã, sau đó nhắc lại ở tuần thứ 16 và tuần thứ 20. Yeah. Back to the last slide. I don't know what is PRN. PRN is as needed. As needed khi cần thiết. Poranata, as needed. Yeah, PRN. Yeah. So just when needed. Tiêm lại khi cần, nếu cần. Không cần tiêm, nhắc lại tiêm đâu. So the initial trials, for example, RISE and RISE studies, they use this is a pivotal trial for ranibizumab for DME. They use monthly injection. So
but it's unable to afford, so it's expensive. So no one uses monthly injection, but you can see very good visual acuity gain. This is the sham group, so only 2 letter gain. Here you can get 12 letters gain, and also very rapid reduction in macular thickness. Và các cái nghiên cứu đây viết tắt khác nhau này, so sánh các nghiên cứu khác nhau. For aflibercept, the pivot inhibitor, so as I mentioned, 5 loading doses and then 2 monthly injection every 8 weeks. Also see similar results, very good visual improvement. Tại vì ta mới biết thì nó 4 liều đốt đầu, sau nó tiếp lại vào tuần thứ 8 đến tuần thứ 16 rồi đấy. And this is the PRCI protocol I. You can see good response with ranibizumab. For triamcinolone, it's also improved initially, but with cataract development, this patient dropped the vision. So many patients drop the vision. So I do not recommend using steroid treatment for those who are faking. Những cái nghiên cứu này nó sẽ tác dụng một diacetyl đặt trong dịch kính thì là nó tốt trong 3 tháng đầu, sau đó nó xuất hiện đục thủy tinh và sau đó thì nó lại tụt xuống. Ông không biết dùng diacetyl đâu. So let's go to the restore, which is what we are using most of the time. So these patients randomized to 3 groups, also with or without laser. And so the patient 3 initial injection, and then as needed PRN injection when there's edema. So you can see very good results in terms of visual acuity gain. It doesn't really matter whether you had prompt laser or no laser. Có những cái nó điều trị để tổng hợp tất cả cái tiêm nổi nhang TPS và phối hợp cả laser cho cái kết quả tốt. The laser group, after 1 year, they were eligible to have injection, and that's why they started to have improvement in vision. Cái tiêm TPS trước, sau thì đoạn này bắt đầu là laser. And also you can see the rapid reduction in macular thickness after injection. So later did a little bit improvement, but after changing to ranibizumab, very good reduction in thickness. Nhưng mà TPS thì cái chiều dày của cái vùng màu điểm giảm rất nhiều, để được củng cố bằng laser. Sau đó thì là ta ổn định. Looking at the number of injections, so you can see injection burden mostly in the first year. So about 7 injections in the first year, but it goes down very quickly after the first year. So about 4 injections in the second year and 3 injections in the last year. Công thức của cái tương tục có lẽ là 7 mũi đầu tiên trong 1 năm đầu. Sau đó thì nhắc lại năm thứ hai mất khoảng 3 mũi, năm sau giảm còn có 20 đơn, 29, 20. So in Hong Kong, we also part of this review study. So this is published in Ophthalmology, similar to Restore protocol. So we have centers in China, Hong Kong, Japan, Korea, Singapore, and Taiwan. Nó công rất nhiều cái nghiên cứu so với các nước khác về cái So similar result to Restore, very good improvement in vision and much better than laser. cái so sánh cho thấy cái TPS tốt hơn so với laser. Also good reduction in macular thickness. Độ giảm tốt cái chiều dày của bóng bằng. By giving laser, you can see actually there's a trend of better reduction in macular thickness. So difference about 30 microns. Cái giảm dưới đây là có dùng trên laser, và thấy nó giảm chiều dày của bóng bằng rất tốt. For the PRCI protocol is a study that looked at 3 agents, so aflibercept, ranibizumab, and bevacizumab. So Eylea, Lucentis, and Avastin. Cái nghiên cứu CCR này nó một trong đánh 3 cái: aflibercept, ranibizumab và ranibizumab. Aflibercept, Eylea, So you can see it appears that the top line is the aflibercept, so aflibercept seems to be the best, followed by ranibizumab, and the worst is Avastin. But you can still see, despite having a weaker drug, you can still gain about 10 letters. So from economic standpoint, Avastin is still very cost effective. So sánh bát dưới đây, so sánh cuối này, ba bắt tay là. Alright, so
how about late response? So sometimes after the initial injection, the patient may not respond very well. So you need to have sufficient time for the patient to see the response. Cái điều trị theo dõi lâu dài thì là điều cần thiết là phải thường xuyên và định kỳ cái theo dõi nhé. So in the DRCR protocol, T protocol, they will inject to see whether they have sufficient response. So if that's not improving, then they will still continue to inject. Sau cái mũi ban đầu, 4 mũi ban đầu đó thì cái tiếp tục có cái công thức kéo dài tiếp 6 tháng sau tiêm tiếp. So keep it for at least 6 months. Keep on injecting for at least 6 months. If it's not improving that, then maybe they will defer. Nếu mà lần thứ hai thì lại 6 tháng một mũi và cái điều trị phải nhiều hơn nếu mà không có cái chuyển tốt. So this study, they look at those patients with persistent macular edema, so still macular thickness of 250 or more and lack of 10% or more reduction, and see how they will do in the study. Điều trị cái gầy và hoặc liệt bằng cái chúng ta đi công tác này thì một bệnh nhân mà có cái cuồng điểm mà có tình yếu điểm mãn tính thì phải có cái giảm bóng ba thì từ có bằng đến 150 và cái điều trị vẫn đi kèm. So by continuing the injection, you can see more patients will have resolution of the macular edema. So here, at 1 year, still about 81% had persistent macular edema, but with additional injection, just keep on injecting, it will improve you down to 40% at 3 years. Từ đầu đến theo 5 tháng rõ ràng cái bệnh lý của quan điểm nó cũng giảm dần theo 5 tháng và cái điều trị 81% thì còn đi sau 1 năm nó vẫn phủ, thì đến năm thứ hai thì còn 59% và năm thứ ba là còn 40% rồi. And you can see that the visual acuity gain, despite having persistent macular edema, is still very good. So they still have 8 to 5 letters gain after 2 or 3 years, despite having persistent macular edema. Tôi thấy là cái thị lực duy trì khá là tốt trong các cái mốc thời gian và cái thị lực từ bằng thử bằng để DTS thì nó cho thấy cải thiện là nó cứ thay đổi trong vòng từ 5 đến 17 16 tháng. So when should we switch? So I think at least 6 injections. So you were right in the initial polling. 6 injections you should at least give before you consider switching to another treatment. Điều trị cơ bản vẫn là phải 6 mũi nữa thì ban đầu đã, sau đó thì mình quyết định chuyển sang tới điều trị theo một số phương pháp hay không. And how do you switch? So some people switch from Avastin to Lucentis, and you can see after switching from Avastin to Lucentis, you can get some reduction in macular thickness. Và cái chuyển đổi điều trị cũng giúp cho ta tốt, ta đủ chuyển đổi từ cái đi ra phương pháp tiêm Rani thì giúp cho giảm chiều dày bóng mạc từ 524 đến xuống còn 325 So here are some cases. So these are cases baseline after treating with Avastin. Still some 2 cases still had edema. So after they switch to ranibizumab, you can see good response to ranibizumab. Thì ban đầu hai bệnh nhân này như này, sau đó ta so sánh cái nhóm Bevacizumab và ranibizumab thì cái này cũng tốt rồi, nhưng cái này còn tốt hơn. Và sau cái thời điểm cuối của nghiên cứu thì nó thành cái cột cuối cùng. How about steroids? So steroid is useful in some cases because of the anti-inflammatory response. Steroid thì có tác dụng trong vài trường hợp khi mà cái phản ứng viêm của cơ thể nó quá kịch liệt. And you can also consider switching from anti-VEGF to a steroid, but the reduction sometimes is not a lot, and the issue is the potential glaucoma, so it can cause increase in eye pressure. Khi ta chuyển từ cái kháng thể đơn dòng sang cái cortisone thì giúp cho giảm cái phù vắng mạc từ 462 đến 346, nhưng mà cái nhãn áp là cao lên tương ứng và phải theo dõi cái glucose cho bệnh nhân. And another study also showed using dexamethasone implant, so you can also improve some vision in those poorly responding to Lucentis.
gain about 5 letters and cause further reduction in macular thickness. Cái chuyển định trình tăng TGF sang dexamethasone thì có hiện tượng cải thiện được là từ thị lực từ 5,6 dòng lên được 5,8, là có một thời gian này và cũng giảm được cái độ đầy vắng mặt từ 54 xuống 402. So we have also this optimal management DME precision paper in Hong Kong. So it's first off is Professor Nick Dressler, and you can see essentially morphing DME. If there's extrafocal leaking, microaneurysm, we can use focal laser. But primary treatment is still using anti-VEGF for at least 6 months. Consider even longer duration of injection if the VA and OCT is still improving. If it's not improving, then we withhold and we'll do some focal grid laser and inject the patient if the DME worsen again. And only after 12 months or more, we will consider other treatment like steroids. Các bạn báo về cái sự lựa chọn tối ưu để điều trị phù hợp điểm ngang tổng cộng nhiều tất cả được nhau. Thì đây có cái sự lựa chọn ban đầu thì vẫn là anti-VEGF tiêm 6 liều Lotrin ban đầu. Còn một nhóm nữa thì vẫn dùng cái laser khu trú, laser tận lưỡi. Sau đó đến sau 6 tháng mà thì được không tăng thì ông quay chuyển sang dùng laser tận lưỡi, dùng cái cục không cải thiện nữa. Sau 1 năm thì dùng thêm cái cortisone. Thấy có cái cải thiện thay đổi. So just share with your case. So this patient had 25 years of diabetes, bright eye visual loss. You can see 20/40 vision, macular thickness 395, HbA1c not too good, high blood pressure. So we asked them to control the blood pressure and also blood sugar. Đây bệnh nhân 50 tuổi đấy cũng được có cái sự đi từ dày bóng mặt 365 cũng như này. HbA1c 10% không tốt lắm. So we also started her on ranibizumab, and you can see vision already improving and also there's reduction in macular thickness. Nếu thì ranibizumab điều đầu tiên thì chỉ được ra lên là 230, điều dày bóng mặt còn 300. So we usually give at least 3 doses, so second dose further reduction in macular thickness. Và sau từ mũi thứ hai thì tiếp tục điều dày và bóng mặt trong đó phù hợp điểm giảm. After 3 months, so still a little bit of edema, but it has gone down substantially. Sau 3 tháng thì vẫn còn phù hợp điểm đấy. So we just keep observing, and you can see the vision further improve and resolving the macular edema. Tiếp tục liều thứ 3 thì cái tiếp tục phù hợp điểm giảm thì lực tăng lên đến tận 9/10 lên trên này. Yeah, by 6 months, her blood pressure and also diabetes are much well controlled, and you can see. But here you can see a little bit of visual macular traction, and that's forcing a slight increase in macular thickness. Đến tháng thứ 6 thì kiểm tra đường huyết và huyết áp được kiểm soát rất là tốt, và cái độ dày bóng mặt 136, cái sự co kéo của thịt kính sau lên cái vùng khoảng điểm. So with that traction, we just keep observe, and 1 month later, vision actually weakened better, and there's no worsening in this macular thickening. Sau 1 năm theo dõi, do cái thị lực của nhân vẫn tốt nên ông không can thiệp để chỉ theo dõi được. Just keep on observing, still quite stable. Tiếp tục theo dõi và cái mọi thứ có vẻ ổn định. Observe. So this is now 17 months, and by the 21 months, that VMT separated, and so you get the resolution of the focal depression. Từ 2013, 2014 đến bây giờ vẫn sự thay đổi trong thời gian như thế. And you can see 20/20 vision, very good. Thì là 10/10 là tốt. So this is now like 5 years after the initial treatment. So only in this case, only 3 injections complete resolution of DME, visual acuity gain. Basically, we have to optimize the diabetes and blood pressure control, and so the injection allows you to buy some time to get the patient's diabetes and blood pressure well under control. Bệnh nhân mỗi người không khác nhau thôi. Cái này đơn giản là khoảng 3 liều tiêm nó định thôi thì là mọi thứ tốt, theo thời gian vẫn duy trì tốt, huyết áp và đường huyết tốt thì lực vẫn duy trì được. So just to conclude, so OCT is very useful to diagnose and guide your treatment. Anti-VEGF is the treatment of choice for sensitive morphing DME. Consider at least 6 doses.
before switching, and also focal-later is also very useful. Thì anh có tiếng Ở đây nữa. cái đoạn thì Tiếng cái nữa. CT thì dòng XP ấy, Sẽ đáp không? hiện tại đấy thì giúp cho chẩn đoán và điều hướng dẫn theo dõi điều trị đối với hoàn thiện của trường lượng và cái FTPZ và cái sự lựa chọn số 1 để điều trị. Trong 6 tháng mà không ổn thì hãy chuyển sang Và bệnh nhân công tác và cái sự lựa chọn thêm có thể là ghép dây dạng dưới. Anh tiếng mà Alright, Dạ, so, thưa chú. yeah, so objectives, we covered the pathogenesis of DME, the role of imaging in DME, and also the ocular treatment for DME. Thì các bạn đưa bài hôm nay đi đủ xin đi bệnh để ta định ai được điều trị. So as you know, pathogenesis, all the above are important, and that's why we have agents inhibiting VEGF, PLGF, and Ang2. And for the therapy, visual ventilation, what you need is Right, the okay. Và các câu hỏi vào đấy mình trả lời hết đúng không? so sex injection is probably the Vậy best mình as much. sẽ đáp án gì?